Đối lập Venezuela cho rằng đang có sự rạn nứt trong đảng xã hội của ông Chavez, tin từ Caracas. Ngày hôm qua, phe đối lập ở Venezuela cho rằng đang có sự rạn nứt trong việc ông Hugo Chavez chọn người thừa kế. Dân biểu đối lập, ông Julio Borges đã mở cuộc họp báo tại Caracas, nói rằng quang cảnh đưa lên truyền hình chứng tỏ sự đoàn kết bên trong nội bộ đảng xã hội là điều không đúng sự thật. Bầu ông Diosdado Cabello làm chủ tịch quốc hội do thành phần Chavista ngự trị đã tạo ông này trở thành người quyền lực thứ ba ở Venezuela sau ông Chavez và ông Maduro. Nếu ông Chavez bị chết hay phải từ chức, thì ông Cabello với tư cách là chủ tịch quốc hội sẽ lên làm quyền tổng thống để tổ chức bầu cử trong vòng thời gian 30 ngày. Ông Maduro được ông Chavez chỉ định là người thừa kế sẽ đại diện đảng xã hội ra tranh cử. Ông Chavez bị phát hiện bệnh ung thư ở vùng xương chậu từ năm 2011, đã phải giải phẫu 4 lần, đã không còn xuất hiện trước công chúng trong trên 3 tuần qua. Theo tin chính thức, ông Chavez gặp các biến chứng phức tạp sau khi giải phẫu vào ngày 11 tháng 12, gồm có ra máu bất thường và gặp vấn đề hô hấp nghiêm trọng. Chiều hôm thứ Sáu, Phó Tổng thống Maduro rõ ràng cho biết ngày tuyên thệ nhậm chức của ông Chavez vào ngày 10 bắt buộc phải đình hoãn và sẽ tuyên thệ trước tối cao pháp viện. Dân biểu Borges nói rằng việc phe của ông Chavez cho rằng tuyên thệ chỉ là hình thức, có thể làm sao đã phản ánh vấn đề nội bộ. Trong năm ngoái, ông Chavez đã trở về nước sau khi xạ trị và chứng tỏ đầy đủ sức khỏe. Ông đã vận động tranh cử rất mạnh mẽ và đã chiến thắng cuộc bầu cử. Vài tuần sau chiến thắng, ông Chavez đã quay trở lại Cuba để giải phẫu. Nếu ông Chavez phải ra đi sau 14 năm cầm quyền, thì các cử tri Venezuela sẽ chọn lựa giữa ông Maduro là một cựu tài xế xe bus và ông Enrique Capriles, 40 tuổi, đang làm thống đốc của tiểu bang Miranda. Tình trạng của ông Chavez được các đồng minh tả phái ở châu Mỹ Latin theo dõi rất chặt chẽ, bởi vì họ đang được hưởng giá dầu lửa tài trợ của ông ta. Venezuela là quốc gia có trữ lượng dầu hỏa đứng vào hàng thứ nhì trên thế giới. Dù ông Chavez ra đi, ngành kiến nghệ khai thác dầu lửa của nước này sẽ không bị ảnh hưởng nhiều trong đoạn kỳ. Nếu đảng của ông Chavez bị thay đổi hay Venezuela thay đổi đảng cầm quyền, nước này sẽ lôi cuốn nhiều đầu tư hơn.